Xin chào các bạn, hôm nay Lê Sang sẽ giới thiệu đến các bạn một chiếc lưng dành cho iPhone 13 Pro Max you can check the link in the description below. The Nillkin Camshield Pro iPhone case for the 13 Pro iPhone và 14 13 lineup thường. boasts some impressive Để đặt features mua for sản an phẩm này, các inexpensive bạn vui lòng case. liên hệ qua The website TPU, lesang.vn thermoplastic hoặc gọi qua số hotline polyurethane, bumper and hard 02466 PC, 708 708. polycarbonate, back Link offer đặt hàng protection in a đặt slim một. package. Thì như các bạn đã biết thì Reinforced Nillkin là một corners thương hiệu offer quá even nổi more tiếng ở Việt Nam rồi. It's a MagSafe Và được rất compatible nhiều khách hàng case, ưa so chuộng. your MagSafe charger Chiếc and lưng other này được accessories làm will hoàn work toàn great. từ nhựa But what makes côn this case really stand out is a hay còn gọi simple là màu xanh sliding rêu. cover that protects your Và camera lenses from bộ getting sản phẩm này scratched thì when có not đầy in use. đủ cho các dòng At máy từ first, iPhone this 13 looks like Pro your Max, typical cứng, inexpensive phần silicone lưng case. và xung It quanh has a soft, là phần nhựa silicone mềm. texture and a few Sau đây color mình sẽ lắp options. lên chiếc ốp cho A các circle bạn of để tham magnets khảo. inside makes it work beautifully with the Khi lắp lên MagSafe ốp thì charger and other tháo và MagSafe bung nắp ra accessories. ngoài rất chi là bền. But what really makes this case stand out Sản is the phẩm này sliding ngoài cover, màu which covers up xanh the mình entire đã giới camera thiệu ra thì module sẽ when có not in thêm hai use. màu nữa là màu Just đen slide và it màu open when you want xanh to take thì photos. trông While the máy khá case là gọn, feels soft không to the quá touch, dày. the bumper Viền khá portion là is mạnh. actually TPU, while the Vẫn back giữ is a nguyên được hard cái vẻ PC đẹp for plenty of thiết protection. kế ban đầu của chiếc For iPhone even 13 more Pro Max protection around the và vulnerable lẫy cam iPhone 14 được làm hoàn corners, toàn từ there nhựa are cứng nên impact-resistant sẽ airbags rất or chi là pockets chắc, of air. không lo sộc The sạch. corners of the Và case are cái khay visibly lẫy thicker nó than the làm rest of the từ bên bumper. trong cho The nên là edges of the case không have lo bị. textured stripes, Và which đây give you a là better tính grip năng on đặc your biệt phone. nhất của chiếc ốp lưng này, Clicky button có covers thanh gạt để protect your che sleep camera. brake and volume buttons. Thanh Cutouts gạt for này your mute được làm switch, từ lẫy lightning úp bên cord, trong nên and rất là speaker bền. holes Điều ensure này full giúp cho mình functionality. chẳng may có rơi rớt The hoặc va bumper chạm has a lip thì that sẽ comes bảo vệ up cho just điện thoại above mình the được iPhone 14 tốt hơn. screen for face-down protection. Thông tin với This các bạn is một a chút great là case cái for khu anyone vực looking for a viền basic cam. silicone Ngoài ra case cái with thanh some gạt này nó upgrades. cao chiếc MagSafe camera rất là khá compatibility nhiều and nên camera kể module cả mình cover. có dán If you prefer more camera luxurious thì cases or không bị lo cases bị made chạm from vào cái mắt natural cam. materials, keep on looking. Với hoặc là It's va also chạm probably not thì worth màn hình sẽ buying bảo this vệ tốt case hơn. if you don't want that camera cover, Và as it với would bốn just góc feel được like it's in your Nillkin way. gia cố thêm một lớp nhựa cứng nhô lên một chút. Cái mặt lưng của ốp được thiết kế dạng sóng nhẹ, trông khá là sang trọng. Cái thiết kế này giúp cho mình chống bám bẩn, chống vân tay mồ hôi. Và khi mình cầm lên thì cái này giúp cho cảm giác mình cầm sẽ không bị bay rảo, sử dụng rất chi là bền. Ngoài ra mặt trên của ốp thì cũng cao hơn màn hình, nếu chẳng may mình có rơi rớt hoặc sẽ chắc chắn hơn. Nút bấm được cắt tách rời lên cho cảm giác mình bấm tiện lợi hơn. Hai bên thân ốp thì được sập sần nhẹ theo chiều dọc. Cái này giúp cho mình sử dụng cầm không bị trơn và cầm máy trên tay thì chắc chắn hơn. Viền của ốp tuy khá mảnh nhưng các bạn có thể thấy ôm rất là chắc.